Alo. Tới rồi, tới rồi. Lạnh dữ vậy, chắc chị trúng gió rồi đó. Để tôi đi mua thuốc nha. Tôi có thuốc. Ông ngồi im ở đây cho tôi nha. Ngồi im đó. Uống nữa hả? Cậu có uống với tôi không? Mày chị định uống nữa thiệt hả? Chị không sợ lũng bao tử sao? Tôi thích cậu rồi đó. Vô.